Hôm nay thì là tân gia nhà Gia Thị Linh, và trong cái tập đoàn người yêu cũ thì có mình và ông nội này được mời tới. Ngoài ra còn nhân vật nào nữa hay không thì mình không biết. Hôm trước nó thấy mình làm hoa quả dầm ngon quá cho nên nay nó order luôn. Quà cáp gì thì tính sau, chứ nhất định là phải làm hoa quả dầm để đãi bạn bè nó. Mình vừa sơ chế xong mâm trái cây thì nó cũng đã làm xong đồ ăn. Và trước khi nhập tiệc thì là chuyên mục tặng quà. Quà của tôi thì đặc biệt và to lớn lắm nên tập này tôi không có khoe nha. Tặng quà và ăn uống no nê xong thì đến lượt tôi bưng cái mâm lục quả này ra, khuấy đều cái nước sốt béo ngậy rồi chia trái cây ra cho mọi người ăn. Và phải nói là sau khi mà ăn đồ nướng xong mình ăn hoa quả dầm là một sự lựa chọn cực kỳ hoàn hảo. Nhỏ này coi bộ thông minh phết khi mà đã lựa chọn mình làm món tráng miệng cho cả nhà.